Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức bánh tôm đậu xanh giòn tan để nguội không cứng, để ăn kèm với bánh ướt, bánh cuốn hoặc gói rau sống cũng rất là ngon, thì hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp với Hana. Mình sẽ làm món bánh này nha. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần đậu xanh trước. Đậu xanh này Hana sử dụng 50g. Sau khi rửa sạch, ngâm qua đêm. Sau đó mình rửa thêm một lần nữa cho thật là sạch. Cho đậu xanh ra dĩa. Mình sẽ đem đậu xanh lên hấp khoảng 15 phút. Sau 15 phút, đậu xanh bây giờ đã mềm. Mình sẽ tắt bếp và để cho thật là nguội. Tiếp theo, chuẩn bị phần tôm. Với những loại tôm lớn, cô bác, anh chị và các bạn có thể lột vỏ, nhưng mà mình chừa đuôi lại cho đẹp. Còn tôm nhỏ thì mình có thể để nguyên cả vỏ. Hana sử dụng khoảng 100g vỏ tôm và đầu tôm. Sau khi rửa thật sạch để ráo nước, để một chút, mình đem đi nấu nước trộn với bột, giúp cho bột bánh được ngon hơn. Tôm sau khi lột vỏ rửa thật sạch, sau đó dùng khăn giấy lau khô. Số lượng tôm nhiều hay ít tùy theo gia đình cô bác, anh chị và các bạn. Mình chỉ cần thêm một xíu muối, một xíu tiêu, trộn đều lên, bọc kín lại để trong tủ lạnh, khi nào chiên bánh mình mới lấy ra. Phần vỏ tôm thì mình đem đi nấu nước, đun nóng 1/2 muỗng canh dâu. Khi dầu nóng cho vào 10g hành tím, phi cho tới khi hành vàng và thơm thì mình vớt xác hành ra. Vì nếu mình không vớt ra một chút mình xào chung với tôm, khi mà mình đem đi xay, phần nước sẽ lợn cợn màu đen, nhìn không đẹp. Cho hết phần vỏ tôm, đầu tôm vào. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Thì thêm vào 300ml nước. Mình sẽ nấu cho tới khi phần nước này sôi lên. Sau đó hạ lửa nhỏ, tiếp tục nấu thêm 15 phút nữa thì tắt bếp. Và để phần nước tôm này cho thật là nguội, sau đó đem đi xay nhuyễn và lọc lấy nước. Cô bác, anh chị và các bạn, mình đừng xay lúc tôm còn nóng, dễ có mùi tanh, không thơm. Nước tôm này mình cân lại đủ 250g. Nếu không đủ thì cô bác, anh chị và các bạn cho thêm một xíu nước lạnh vào nha. Để cho bánh tôm giòn tan không cứng, Hana sử dụng 150g bột mì số 8, 75g tinh bột bắp, 6g bột nở baking powder và 4g muối nở baking soda. Và mình sẽ rây đều hỗn hợp này lại. Một nguyên liệu không thể thiếu giúp bánh giòn xốp và không cứng nữa là dầu ăn. Dầu ăn Hana sử dụng 50g. Sau đó mình sẽ trộn đều lên, cho hỗn hợp này thật là hòa quyện với nhau. Sau khi trộn đều bột và dầu xong, mình mới bắt đầu cho nước tôm vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có nước tôm, mình có thể dùng nước thường cũng được, nhưng mà bánh không thơm bằng. Lọc bột qua rây cho bột được mịn màng hơn. Sau đó bọc kín lại, cho bột này vào trong tủ lạnh. Mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng nửa tiếng trước khi mình đem đi chiên.
Tuần rồi Hana có chia sẻ công thức làm bánh mì Việt Nam bất bại. Có rất là nhiều bạn làm theo thành công mỹ mãn. Nên Hana xin chia sẻ trên đây để cho cô bác, anh chị và các bạn nào chưa thấy thì mình có thể tham khảo công thức làm bánh mì này của Hana nha. Bánh sau khi ra lò, vỏ mỏng, ruột xốp, nước chân chim, có cánh 100%. Nếu làm theo cách của Hana thì luôn thành công. Dù cho cô bác, anh chị và các bạn chưa từng làm qua bánh mì cũng có thể làm được. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Trở lại phần bánh tôm. Bột sau khi nghỉ nửa tiếng thì mình sẽ đun nóng dầu ăn. Khi dầu đạt nhiệt độ khoảng 140 độ C thì mình sẽ cho vá chiên bánh tôm vào làm nóng 5 phút. Lúc này mình mới trộn phần đậu xanh vào bột. Nếu cô bác, anh chị và các bạn trộn sớm quá, phần bột này dễ ra nước. Sau 5 phút, lúc này vá cũng nóng, mình mới bắt đầu đi chiên bánh. Dàn mỏng phần bột ra. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ dày quá, ăn không ngon. Sau đó cho tôm lên trên, ấn nhẹ cho phần tôm xuống dưới bột. Cho vá bột vào chảo dầu đang sôi. Mình chỉ cần để như vậy khoảng 1-2 phút là phần bánh tự tróc ra ngoài. Mình sẽ tiếp tục cho phần bột khác vào vá và chiên tiếp. Mình làm như vậy cho tới hết bột. Mỗi lần chiên tùy theo kích thước của cái nồi dầu mà cô bác, anh chị và các bạn điều chỉnh lượng bánh thích hợp. Mình chiên vàng một mặt, lật mặt còn lại chiên tiếp cho tới khi vàng đều hai mặt thì vớt ra để ráo dâu. Bánh này ăn nóng hay ăn nguội cũng rất là giòn và ngon. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng kèm với bánh ướt, bánh cuốn hoặc là mình kẹp rau sống cũng rất là thích hợp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.